Chào mừng các bạn quay trở lại với khoa học và khám phá. Các nhà nghiên cứu của MIT nhìn nhận rằng, sự phát triển công nghệ không thể ngăn được tình trạng suy thoái nền văn minh sẽ diễn ra trong vài thập kỷ tới. Gần nửa thế kỷ trước, từ năm 1972, các nhà khoa học tại Viện Công nghệ Massachusetts, Hoa Kỳ, viết tắt là MIT, đã triển khai xây dựng một mô hình dự báo nếu chúng ta tiếp tục theo đuổi tăng trưởng kinh tế một cách không kiểm soát, không chú ý đến các vấn đề môi trường và xã hội, năm 2020 sẽ là một bước ngoặt chuyển hướng, đặt nền móng cho sự sụp đổ nền văn minh toàn cầu diễn ra vào 2 thập kỷ sau đó. Nền văn minh của chúng ta khi nào sẽ sụp đổ? Và làm thế nào để chúng ta ngăn chặn điều đó xảy ra? Sau đây là 10 điều bạn nên biết. 1. Khi dự báo của MIT được công bố rộng rãi vào năm 1972, và ngay sau đó, MIT bị chỉ trích dữ dội vì dự báo bị coi là u ám và phi thực tế. 2. Các nhà khoa học đã xây dựng dự báo qua việc xây dựng một mô hình máy tính có tên là GO3, phân tích sự phát triển của xã hội loài người từ năm 1900 đến năm 2060, và trình bày dữ liệu dưới dạng biểu đồ. 3. Biểu đồ này cho thấy dân số thế giới đã tăng lên như thế nào trong một thế kỷ qua kể từ năm 1900. Đường tăng trưởng bắt đầu ở mức thấp, rồi liên tục tăng cho đến vài năm sau năm 2000, từ đây bắt đầu dấu hiệu chậm lại và nhanh chóng xuống dốc. 4. Năm 2020, theo biểu đồ thời gian, là mốc điểm quan trọng của nền văn minh. Theo dự đoán, hành tinh của chúng ta có những sự kiện trọng đại diễn ra trong năm 2020. Khởi điểm là sự xuống dốc liên tục của chất lượng cuộc sống trên toàn hành tinh, kết quả dẫn đến nền văn minh hoàn toàn sụp đổ, và sự sống sẽ kết thúc. 5. Gần đây, dự báo đã được các chuyên gia của KPMG, một trong những ông lớn trong lĩnh vực kiểm toán, nhận thấy dự báo chính xác một cách đáng kinh ngạc và quyết định kiểm tra lại. Các nhà khoa học sử dụng cùng một mô hình mô phỏng máy tính tương tự như mô hình của Massachusetts, chỉ có điều, đây là một phiên bản hiện đại hơn. 6. Các nhà khoa học căn cứ theo 10 biến số chính để phân tích thế giới của chúng ta đã phát triển như thế nào từ năm 1972 cho đến nay. Và 10 biến số đó là dân số, tỷ lệ sinh, tỷ lệ tử vong, sản xuất công nghiệp, sản xuất lương thực, dịch vụ, tài nguyên không tái tạo, ô nhiễm bền vững, hạnh phúc của con người và môi trường sinh thái. 7. Kết quả theo dự báo của trí tuệ nhân tạo, nếu tâm lý con người không thay đổi, tăng trưởng kinh tế trong vòng một thập kỷ tới sẽ có sự sụt giảm. Tệ hơn nữa, từ năm 2040, nền văn minh của chúng ta có thể sẽ trải qua một sự sụp đổ hoàn toàn về mặt xã hội, nghĩa là chất lượng cuộc sống, sản xuất lương thực, sản xuất công nghiệp sẽ giảm mạnh, và cuối cùng là giảm dân số. 8. Các nhà khoa học xây dựng 2 kịch bản cho tương lai là BAU2, tức mọi việc vẫn như bình thường, và CT, tức công nghệ tích hợp, nhưng cả 2 kịch bản đều cho thấy rằng xu hướng tiếp tục tăng trưởng kinh tế là điều không thể diễn ra. 9. Sự ngưng trệ hoạt động sẽ diễn ra trong khoảng 10 năm. Các nhà nghiên cứu cho rằng sự phát triển kỹ thuật công nghệ không thể giúp ngăn chặn suy thoái trong vài thập kỷ tới. 10. Điều duy nhất có thể trì hoãn sự sụp đổ là tiến bộ công nghệ và tăng đầu tư vào các dịch vụ công. Kịch bản thế giới ổn định vẫn có thể xảy ra, mặc dù khó xảy ra. Để thế giới ổn định trở thành hiện thực, trong thập kỷ tới, nhân loại cần đặt ra những danh mục cần ưu tiên thực hiện hơn là tập trung tăng trưởng kinh tế. Con người là duy nhất. Hành tinh của chúng ta đã trải qua một số lần tuyệt chủng hoàn toàn, do các nguyên nhân tự nhiên hay nguyên nhân gây ra từ ngoài trái đất. Sự sụp đổ nền văn minh lần này sẽ là một loại sự kiện hoàn toàn mới. Chúng ta thường nhìn lên bầu trời và tự hỏi, làm thế nào để chúng ta có thể bảo vệ trái đất tránh khỏi sự va chạm của các tiểu hành tinh, giống như làm thế nào để bảo vệ tất cả các loài khủng long tránh khỏi sự diệt vong. Nhưng những vấn đề thực sự sắp xảy ra trên trái đất này, ngay cả khi chúng ta tìm ra cách phù hợp để bảo vệ trái đất và tất cả sự sống khỏi những nguy hiểm đến từ bên ngoài, thì điều gì sẽ bảo vệ trái đất khỏi những nguy hiểm đến từ chính con người chúng ta? Làm thế nào để chúng ta ngừng tăng trưởng kinh tế toàn cầu khi nó đã ăn sâu vào tâm trí chúng ta ngày nay? Bạn có nghĩ rằng nếu chúng ta quản lý được mặt trăng hay sao Hỏa, chúng ta có thể cứu loài người khỏi sự sụp đổ hoàn toàn của nền văn minh không? Hay ít nhất một phần không? Nhiều người coi tăng trưởng kinh tế toàn cầu là lựa chọn duy nhất cho tương lai của chúng ta.
Nhưng vấn đề là còn lâu chúng ta mới có thể khiến cho tương lai này trở thành hiện thực. Và nếu nền văn minh của chúng ta chỉ còn 20 năm nữa để thay đổi và chỉnh sửa cho phù hợp trước khi nó biến mất, quả thực, chúng ta còn quá ít thời gian. Cũng trong một báo cáo mới đây, từ Trung tâm Quốc gia về Phục hồi Khí hậu Breakthrough ở Melbourne, Úc, cảnh báo rằng, với tốc độ biến đổi khí hậu hiện nay, vào năm 2050, trái đất sẽ hứng chịu sự sụp đổ sinh thái toàn cầu. Các nhà khoa học tính toán rằng, nếu khí thải nhà kính không được kiểm soát tốt hơn, vào năm 2030, phát thải khí nhà kính toàn cầu sẽ lên đỉnh điểm. Hậu quả là đến năm 2050, trái đất sẽ ấm lên 3 độ C. Con số tưởng chừng nhỏ đó sẽ đánh dấu sự sụp đổ của hệ thống rừng nhiệt đới Amazon, Bắc Cực, các rạn san hô toàn thế giới, vân vân. Ở các vùng nhiệt đới, điều kiện nhiệt độ nóng đến chết người sẽ tồn tại ít nhất 100 ngày mỗi năm. Tần suất các sự kiện thời tiết cực đoan như sóng nhiệt, lũ lụt, bão sẽ tăng lên một cách chóng mặt. Để sinh tồn, con người ở các khu vực như Tây Phi, Nam Mỹ, Đông Nam Á và Trung Đông buộc phải di cư đến vùng ôn đới. Ngoài ra, nhiều quốc gia ở vùng đất thấp ven biển có nguy cơ bị xóa sổ một phần hoặc hoàn toàn khỏi bản đồ thế giới. Chưa kể, sự thay đổi này khiến các vùng còn trồng trọt được giảm tới 1/5 năng suất cây trồng. Điều này sẽ gây ra khủng hoảng lương thực toàn cầu. Cuộc đại di cư, khủng hoảng lương thực, khủng hoảng năng lượng, vân vân, có thể làm bùng phát nhiều dịch bệnh, chiến tranh, gây hỗn loạn mọi trật tự xã hội, và cuối cùng là khiến nền văn minh mà loài người đã kiên trì xây dựng bấy lâu nay, hoàn toàn sụp đổ. Tồi tệ hơn, trái đất sẽ nóng lên tới 5 độ C vào năm 2100, và có thể dần trở thành một hành tinh không thể ở được đối với loài người, và nhiều sinh vật hiện hữu khác. Ngay cả khi nóng lên chỉ 2 độ C, hơn 1 tỷ người có thể cần phải di cư. Tác giả chính David Spratt, giám đốc nghiên cứu của Breakthrough, viết trong báo cáo. Các tác giả nhấn mạnh rằng, để giảm thiểu rủi ro này, cần huy động một nguồn lực lớn trên toàn cầu để xây dựng một hệ thống công nghiệp không khí thải và có biện pháp phục hồi khí hậu an toàn. Nếu không, nền văn minh của chúng ta sẽ không thể tránh khỏi sự sụp đổ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.